Trí từ React Play đây. Thì hôm nay mình làm một cái clip thì hơi đặc biệt một chút. Nó không phải là một cái clip chia sẻ về quá trình làm như bình thường, mà là clip chia sẻ về 20 con dao mình đã làm trước năm 2020. Và 20 con dao này sẽ do bạn editor của mình chọn. Ngay cả cái thời điểm mình đang quay này mình cũng sẽ không biết bạn ấy chọn 20 con dao nào trong những con dao mình đã từng làm. Thì các bạn xem xong clip á, thích con dao nào có thể comment ở phần phía dưới cho mình biết với nha. Còn bạn nào thắc mắc là mình đang cầm cái gì trên tay thì có thể đăng ký kênh của mình để chờ đón video tiếp theo. Thì nó sẽ nói về nó đó. Đầu tiên là con Baron Camp 9. Con dao này mình lấy ý tưởng chủ yếu từ các nước Đông Nam Á. Con dao này thì mình rèn thép Sanmai Hitachi IC3. Thì cái bao da của nó là mình chạm khắc cái họa tiết chủ yếu lấy từ cái mặt nạ Baron của đảo Bali thuộc Indonesia. Cái mặt nạ này rất là nổi tiếng ở cái đảo đó, là một cái linh vật cũng như là cái mặt nạ diễn kịch. Con dao này mình có một cái clip test, mình để link đó, các bạn có thể xem. Con dao này là con dao Hunting Knife Survival, một trong những con dao đầu tiên mình làm thương mại. Thì con dao này thép 1095 với cán sừng trâu và những cái mosaic pin, những cái chốt đồng hoa văn đó. Bao da thì khắc con quỷ Bát Nhã trong truyền thuyết Nhật Bản. Tiếp theo là cây mini Bowie. Cây này mình làm với dáng Bowie nhưng mà scale nhỏ lại, rèn Sanmai với thép Hitachi IC3 và sắt, cán đồng thau, sừng, gỗ và xương bò. Bao da vẹt nhuộm màu tương đối classic và hoa văn cũng tương đối classic. Riêng cây dao này thì có một cái clip quá trình làm á, các bạn có thể coi, mình sẽ để link ở dưới phần description. Con số 4 là con dao Kiridashi Damascus. Đây cũng là con dao Damascus đầu tiên mà mình làm. Cái hộp da của nó có thể mở ra được, fit cho con dao này. Bên ngoài thì mình chạm khắc cái họa tiết sóng cổ truyền của Nhật Bản. Tiếp theo cũng là một con thép Damascus khác. Con này cũng là Kiridashi nhưng mà được đặt riêng cho người thuận tay trái. Con này thì mình rèn từ IC3 và 65G, khoảng 180 lớp thép. Bao da của nó được nhuộm patina với cảm hứng từ pháo bông. Con dao số 6 là một con survival khác. Con này cũng là một trong những con đầu tiên mà mình làm thương mại. Thép 1095, cán sừng trâu, tương đối cơ bản. Bao da vẹt chạm khắc một số họa tiết mình tự nghĩ ra. Tiếp theo là một con Nesmus Sanmai. Con này thì cũng là loại thép IC3 quen thuộc, rèn Sanmai thôi. Điểm đặc biệt là con này có bolster đồng và cán sừng. Cán sừng được chạm khắc, đi kèm với dao là một bao da tương đối là classic với lại họa tiết đan rổ, cổ điển cũng như là màu tan. Nói chung là một bao da rất là truyền thống. Con này cũng có clip về quá trình làm, mình sẽ để cái link ở bên dưới, các bạn có thể xem. Tiếp theo là một cây dao Dagger, con dao Dagger duy nhất cho tới thời điểm hiện tại mình đã từng làm. Con dao này lúc làm á, thì mình lấy cảm hứng từ những người cướp biển. Con dao này được rèn 5 lớp bao gồm cáp thép, sắt và thép IC3 ở giữa làm lõi. Phần trắng tay của nó được rèn từ cáp thép thành Damascus. Cán dao gồm sừng, gỗ, xương bò và đồng thau. Bao da cây này thì mình làm từ da vẹt và da cá đuối, nguyên hạt chưa mài. Con dao số 9 là một con mà cái dáng lưỡi mình rất là thích cho cái dòng dao Bushcraft, nó là dáng recurve. Con dao này được làm ra chủ yếu hướng tới cái quá trình sử dụng trong khi đi Bushcraft hoặc là đi cắm trại. Tiếp theo là một con dao tương đối đặc biệt, một con dao chopper dao chặt chuyên dùng để thi đấu play sport.
Con dao này mình làm cho bản thân mình để đi ra Hà Nội thi đấu PlaySport mùa đầu tiên. Con dao này thì mình dùng bao da chạm khắc một câu chuyện truyền thuyết của Viking. Tiếp theo là một con dao rất là nổi tiếng, con dao Netmut. Con dao này thì mình làm theo con Netmut cơ bản thôi, với cán dao full tan. Bao da của nó mình cũng chạm khắc một con rồng khắc theo họa tiết của Celtic. Tiếp theo là một con dao Sanmai Calf rất là classic, với lưỡi dán dao thẳng, cán bằng gỗ cẩm với bottler đồng, bao da classic với họa tiết đan rổ cơ bản và nhuộm màu tan truyền thống. Tiếp theo là một con dao Trinity Bowie Knife. Con dao này mình lấy ý tưởng hoàn toàn từ nước Mỹ. Cái dao là dáng dao tiền thân của con dao Bowie nổi tiếng. Dao mình rèn Sanmai, dùng vỏ ngoài của sừng trâu để làm cán. Con dao này mình đã bỏ rất là nhiều tâm huyết vô trong đó. Bao da mình dùng kỹ thuật chạm khắc lợn nổi chuyển thể một bức hình chụp thật của người thổ dân da đỏ nước Mỹ thời kỳ đầu. Bao da này đặc biệt mình không may mà toàn bộ đan lại bằng dây da thật. Vì con dao tương đối là nặng nên cái hệ thống dây đeo cũng rất là đặc biệt. Mình không dùng kiểu đeo thắt lưng bình thường mà là dùng kiểu đeo chéo qua vai. Con dao này là con dao đầu tiên mình làm. Cái thời này thì mình chưa có rèn mà mình chủ yếu là dùng phương pháp cắt mài để làm dao. Cái dáng dao này mình lấy từ một cái rập pattern có sẵn trên mạng. Sau này mình mới biết đó là cái dáng dao của con Spyderco Temperance. Đây là một trong những con dao đầu tiên mình rèn. Con này làm để phục vụ mục đích bớt ráp hay là cắm trại. Dao được rèn từ thép nhíp xe, đi kèm với một cái bao da vẹt chạm khắc. Con này cũng có cái clip test, mình sẽ để cái link ở bên dưới nha các bạn. Đây là một con dao mình rèn từ dây cáp thép. Con dao có cán bằng sừng trâu, lưỡi thì như các bạn có thể thấy trên hình đó là hoa văn. Đợt trước mình có chia sẻ cái quá trình rèn Damascus từ cáp thép thì cái hiệu ứng Damascus của cáp thép nó sẽ ra tương tự như thế này nè các bạn. Có thể thấy là nó giống như da rắn vậy đó. Đây là một con dao mình làm hoàn toàn ngẫu hứng, với vỏ ngoài là thép Damascus rèn từ cáp, bên trong là lõi Hitachi C3. Con dao này có cái chắn tay đồng thau. Dán dao thì như lúc nãy mình nói đó, mình rèn hoàn toàn ngẫu hứng. Bao da mình chạm khắc hình lấy ý tưởng từ văn hóa Maya. Đây là một trong những con dao thời kỳ đầu mình làm khi mà mình chưa có rèn. Một con dao mà mình đã từng rất là tự hào vì những cái đường cong tinh tế của nó. Dao có cán bằng sừng, chốt đồng thau hoa văn, đi kèm với một bao da chạm khắc. Con dao thứ 19 là con dao cuối cùng trong năm 2019. Con dao này là con dao Kuri. Mình rèn Sanmai với thép Hitachi IC3, bao da vẹt nhuộm patina, cán bằng gỗ cẩm cùng với lại chắn tay rèn. Con dao cuối cùng trong danh sách 20 con dao được chọn bởi editor lần này cũng là một con dao có khá nhiều kỷ niệm đối với mình. Đây là con dao mình làm cho vị khách hàng nữ đầu tiên. Vị khách hàng này tìm đến mình với mong muốn có một cây dao thật là vừa tay, nữ tính nhưng mà vẫn có thể tin tưởng được để sử dụng trong quá trình đi cắm trại cũng như là đi phượt. Dao được mình rèn Sanmai với cán bằng gỗ cẩm, gỗ hương, sừng trâu và đồng thau. Tổng thể dáng dao thì thanh thoát, nhiều đường cong để nó trông có vẻ nữ tính và phù hợp với bạn gái hơn. Dao đi kèm với một bao da được thiết kế riêng. Phần chạm khắc trên bao da chủ yếu là kết hợp giữa hai biểu tượng Tree of Life, cây sự sống và Dreamcatcher.
Bonus thêm cho clip là cây rìu san mai duy nhất cho tới thời điểm hiện tại mình đã từng làm. Mình dùng phương pháp gấp và rèn hàn để làm lỗ tra cán thay vì dùng phương pháp đục lỗ nóng. Clip quá trình rèn rìu mình có chia sẻ ở link ở dưới, các bạn có thể xem lại.